Even on the worst days, even on the best ones, I will fight for you. Even in the heartbreak, even when we win, I'll be loving you over and over again. New York, tháng 8 năm 2022, mùa hè trên nước Mỹ. Xin chào các bạn đang đến với chuyến du lịch mùa hè của Bảo Châu. Và sau 24 tiếng bay ở trên trời, rất dài, rất là đau lưng, thì mình đã đến New York. Và sau một cái chuyến bay dài thì cái lưng, cái cổ của Châu là nó sẽ thể hiện rõ nhất. Nó sẽ hiện cái sợi gân ở đây và rất là đau, rất là bó thắt cái sợi cơ của mình. Thì cái việc đầu tiên để mình có thể thả lỏng và đi chơi một ngày vui vẻ, cười nói thì mình phải giãn cơ. Ở nhà thì cũng thế, là buổi tối trước khi đi ngủ là Châu phải giãn cơ 20 phút này. Sáng dậy thì khoảng tầm 5-10 phút thôi, sau đó mình phải bật dậy đi làm. Còn hôm nay thì thích quá, dậy 5 giờ sáng không biết làm gì thôi, giãn cơ dậy lâu lâu một xíu cho cái cổ nó được thả lỏng, cái sợi cơ nó cho là cái lưng này, cái sợi cơ nó giãn ra và máu nó lưu thông tốt hơn, thì cái lúc đó mình cũng có tỉnh táo và mình cảm nhận được cái chuyến du lịch này. Bây giờ biết được máy này rung được. Lần này thì trong 2 ngày đầu tiên thì mình sẽ ở ngay gần Times Square, nhưng mà ở đây rất là đông, mình không thực sự gọi là thích cho lắm. Những cái lần đầu tiên là mình đi đến New York thì mình đến Times Square là mình kiểu wow, kiểu rất là ngạc nhiên, rất là thích thú. Nhưng mà sau vài lần thì mình thấy là mình sẽ thích ở chỗ nào nó yên tĩnh hơn một xíu, nó sẽ yên tĩnh hơn thì mình sẽ cảm nhận được hơn. Và cũng 2 năm rồi, phải 3 năm rồi ạ, thì mình mới quay trở lại nước Mỹ. Mà những lần trước khi mà đến Mỹ thì mình hầu hết đều là đi làm, chứ mình không có nhiều thời gian để mình ở lại đi chơi. Lần này thì mình may mắn đã sắp xếp được công việc nên Châu sẽ ở lại Mỹ 2 tuần, tận hưởng trọn vẹn mùa hè này. Mình đang ở Soho. Và lần này thì Châu sẽ lên kế hoạch này tham quan, mua sắm và trải nghiệm ở một số những cái địa danh mới lạ. Vì lâu rồi mới cầm máy quay vlog nên là còn rất là nhiều cảnh outnet. Mong là mọi người sẽ thông cảm cho Châu và theo dõi đến hết cái chuyến du lịch lần này của mình nhé. Ok, let's go! Vì mua quá nhiều đồ nên là mình đã quyết tâm là mua thêm một cái vali nữa, đặc biệt là đến tháng sau mình sẽ đi Fashion Week thì có được một cái vali thật là to để đồ. Đó. Du lịch không mỏi tay. Hôm qua thì trời rất là mưa, hôm nay thì trời rất là nắng và bây giờ đã bắt đầu có vài giọt mưa. Mình đang đi bộ đến cái cửa hàng bán đồ vintage store. Mình đã tìm kiếm được có rất là nhiều cửa hàng vintage và có đồ rất là độc lạ. Và đi Mỹ lúc nào cũng như vậy, là mình sẽ thích tìm những cái quán, những cái hàng bán đồ vintage, đồ second hand hơn, tại vì rất là chất, và thứ hai là giá sẽ tốt hơn và đồ nó độc lạ hơn. Thì ở Việt Nam là mình không bao giờ mình mua được những cái áo choàng to thế này, mà form vai rất là rộng ạ. Thì khi mà áo crop top hay là mặc quần jean ở trong thì rất là đẹp, rất là hợp với dáng của mình. Mà ở Việt Nam thì không bao giờ tìm được hết. Đúng là lần nào chỉ vào hàng vintage store thì mình mới tìm được những cái áo này thôi. Mà mọi người nhìn này, cái chất da ấy, mặc dù là vintage nhưng mà rất là dày dặn và nó không hề bị nổ da. Đó, thì khi mà để càng lâu mà da nó vẫn đẹp như thế này thì mình có thể tự an ủi bản thân mình là 1-2 năm nữa thì da nó không nổ đâu. Ui, đang rất là buồn ngủ ạ, sau vào đêm có tỉnh táo hẳn.
nha. Chúng mình dậy lúc 5 giờ sáng, 5 rưỡi ra tàu đi 4 tiếng đúng không? Bây giờ là 10 giờ hơn xíu. Welcome to Boston. Tất cả các chỗ thuê xe ở trong trung tâm thì đều đã hết xe và bây giờ chúng mình phải lên trên sân bay để có thể thuê được một chiếc xe. Sau mấy tiếng xếp hàng, hơn 1 tiếng, hơn 2 tiếng như vậy là đã đến lấy xe được rồi. Mình đã quay trở lại với một cái thẻ nhớ 256GB. Cái thẻ này chỉ có 32. Thôi đây là đã hết sạch rồi. Mình vừa vào Starbucks để mua đồ ăn sáng, mua hai cái bánh cho Châu với cả chị Kết và một cái cốc cà phê. Sau đó thì mình mang một cái tờ 100 đô vào và bạn ấy không có tiền trả lại. Sau có một bác rất là lớn tuổi rồi đứng đằng sau Châu bảo là ok mình không phải lo đâu, vì mày du lịch ở đây nên là ta sẽ take care cho mày. Xong bảo với cả cái chị mà thanh toán cho Châu thế, và Châu cũng rất là ngại. Xong mình bảo là thôi để Châu chạy ra ngoài xe mình lấy tiền để mình trả lại bác. Bảo là không sao, không lo. Xong rồi cái chị Thu Ngân á, chị bảo là không phải lo đâu, tại vì bác ấy đến đây mua cà phê mỗi ngày và bác ấy rất là nice. Và Châu thấy là ở đây mọi người tuyệt vời, ấm lòng một buổi sáng. Mình nên ghi tên ai bây giờ? Mình nên ghi chữ cái gì bây giờ? Mình vừa mới đến sân bay Miami. Hôm nay chuyến bay bị delay khoảng tầm 1 tiếng hơn gì đó, nên là bây giờ là 8 giờ tối rồi mình mới đến. Mình đang ngồi trông hành lý, còn Kết thì đi vào thuê xe để có xe được đi về khách sạn. Lúc trước khi mình đi thì người nhà mình, người thương của tôi đã dặn dò rất là kỹ về cái việc là an toàn. Tại vì lần này là có mỗi 2 chị em đi mà còn đi một chuyến dài. Trước nay thì đi làm thì cũng có người này người kia, rồi mình cũng chỉ có đi làm cho về khách sạn, mình không có đi loanh quanh chơi nên là cũng không cần phải cẩn thận gì nhiều. Lần này thì anh nhà cũng có dặn dò rất là kỹ là kiểu buổi tối thì không nên ra ngoài đường một mình, rồi là nên check rất là kỹ những cái đoạn đường nào mà mình được đi, những đoạn đường nào mà đông dân rồi là dành cho người du lịch, cố gắng tránh những cái chỗ mà nó quá tối quá vắng, nó khá là nguy hiểm, đặc biệt là ở Mỹ. Ở New York cũng có một số những cái đường mà mọi người cũng nói là mình không nên vô. Thì mọi người trước khi đi mọi người cũng sẽ search thật là kỹ xem là cái gì mình nên làm, cái gì mình không nên làm ở từng cái thành phố mình đến. Đặc biệt là những cái gì liên quan đến an toàn, liên quan đến tính mạng, để mình thực sự phải hiểu cái điều đó. Vì đi mà mình không biết, mình cứ lang thang như là ở châu Á thì rất là nguy hiểm nha. Lần trước Châu đi LA cũng như vậy, mình lỡ gọi là đi loanh quanh á, và cũng kiểu nhìn thấy được những cái sự việc nó xảy ra xung quanh thì mình khá là lo lắng. Thì mọi người hãy lưu ý là hãy search, hãy tìm hiểu rất là kỹ là những cái điều mình không nên làm, đặc biệt là không nên làm ở những cái thành phố mình đến. Đặc biệt là những cái trải nghiệm của khách du lịch, cũng như là những cái lời khuyên của những cái blogger này hay là những cái youtuber, người ta nói về cái việc là thành phố đó ra sao. Thì mình càng xem nhiều á thì mình sẽ càng tự tin hơn khi đi du lịch. Nó có một điều là ở Mỹ quá khô là mình nẻ hết cả môi, cả miệng, cả mặt mũi. Mình cần mặt nạ ngay lập tức. Ngày tiếp theo Đã xong tất cả những cái thủ tục cần thiết rồi, bây giờ thì Châu và chị Kết sẽ đi ra chỗ lấy xe và mình sẽ đi đến Key West, làm một cái chuyến road trip nữa, rồi ngày mai lại quay về Miami và chơi Miami sau. Okay. Có vẻ rất là nhiều người thuê xe ở đây. Trên đường mà chúng mình đến Key West thì đang đỗ lại ở một cái nơi rất là xinh. Là nơi gì? Hả? Lobster. Cái gì? The Lobster. Đây là một cái địa điểm mà mọi người check in rất là nhiều, thì mình cũng muốn vô xem để cho xem là bên trong thế nào. Ở trên hình ảnh thì mọi người chụp rất là đẹp này, có rất là nhiều hoạt động này. Đó, mình đang thấy là có
đói bụng quá nên là mình đã tìm một quán ăn ở trên đường mình đi. Tới buổi sáng mình ngủ dậy xong đầu tiên mặt mình có một cái vết nhưng không hiểu là cái gì. Vết thì cũng bị mẩn khắp người. Có thể là do hôm mà mình ở Miami thì mọi người còn nói là có thể do không khí hoặc là do nước ở Miami. Có người thì nói là do dẹp giường, quá nhiều thứ mình không biết là cái gì, và mình quyết tâm là thôi mình cứ theo dõi nó xem là nó có bị nặng lên không rồi mình sẽ tính tiếp. Hello mọi người. Và hôm nay thì là ngày cuối cùng mà Châu đang ở New York. Hôm nay thì Châu đang tính là mình sẽ ở khách sạn này, xong rồi mình sẽ self tanning, là mình đã mua cái tanning oil ở tại nhà thì mình sẽ bôi lên, rồi mình muốn biến thành Châu da nâu xem là có hợp không, mình có thích không, cũng muốn thử thay đổi thôi. Ok, và bây giờ thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người xem phòng của mình trước đã, xong rồi chúng mình sẽ chuẩn bị cho cái bước tanning đầu tiên. Ok, hôm trước khi mà mình ở Miami thì mình đã mua một cái tanning oil rồi, nhưng mà cái màu nó lên á thì cái da của mình nó hơi vàng. Thật ra bây giờ da của mình hiện tại là vẫn còn cái tanning oil đấy ở trên người, nó chưa hết sạch, nhưng mà mình phải tẩy da chết, mình phải làm rất là sạch đi cái lớp cũ để mình cho cái lớp mới lên thì nó sẽ có cái màu đẹp hơn. Đầu tiên là mình sẽ buộc gọn gàng tóc này. Sáng nay thì mình ra đường buổi sáng là mình đã đánh son rồi, và mình cũng không có ý định bỏ son đi đâu, tại vì mình muốn một cái sự tươi tỉnh đến mọi người thông cảm nha. Và Châu có xem ở trên YouTube ạ, thì các bạn YouTuber có nói là trước khi mình tanning thì để cái lớp tan của mình cái màu nó đẹp nhất thì mình phải tắm thật là sạch này, xong rồi mình tẩy da chết để ra được cái cho da của mình nó mịn màng, rồi mình sẽ cạo những cái lông, mà cái lông tay lông chân để cho cái màu nó được đều, nó đẹp nhất. Thì bây giờ là mình sẽ đầu tiên là mình tắm và mình tẩy da chết trước. Cái đoạn này thì mọi người đừng có xem nhá. Thật ra lần này mà mình đi thì mình không có chuẩn bị gì nhiều, mấy cái đồ mà gọi là tắm rửa thì Châu không có mang đi nhiều, Châu chỉ mang một số những cái lọ nhỏ nhỏ thôi. Nên là hôm qua thì Châu có vào Sephora thì Châu có thấy một cái tuyếp kem thế này. Nói chung là mình cũng chỉ thấy ở đấy và mọi người recommend cho mình thì mình mua thôi, của KP. Right. Thì như là cái hãng này cũng không có phổ biến ở Việt Nam, đúng không? Và mình muốn thử thôi, tại vì thấy có vẻ như là tốt. Và mình ở đây thì mình thấy là có ghi là cùng với 10% AHA. Thì đây cũng là một cái điểm mà mình muốn mua hàng đấy, điểm bán hàng của họ. Và trong cái lúc mà mình tắm và mình tẩy da chết thì mình cũng sẽ muốn là mình tẩy son, xong rồi mình đắp mặt nạ luôn, để một thể là tí mình cũng phải gọi ra, mình cũng phải tanning cái mặt của mình mà. Mình làm luôn bây giờ đi để nó được giữ ẩm. Và mình cũng đắp mặt nạ luôn. Nói chung là Châu lúc nào cũng cố gắng cái gì tiện nhất có thể. Ở nhà cũng vậy, khi mà mình chuẩn bị làm cái gì đúng không, mình chuẩn bị họp tầm 1 tiếng rưỡi 2 tiếng thì Châu sẽ đi ra, Châu gội đầu, cúi đầu xuống, Châu gội xong mình sẽ ủ tóc và mình buộc lên này, xong mình ra mình họp. Thì sau khi mình họp xong thì là tóc nó cũng sẽ ngấm tất cả những cái chất cần thiết này, rồi dinh dưỡng rồi, xong rồi mình ra mình xả thôi là xong. Và mình cũng phải tận dụng liên tục, thì bây giờ cũng sẽ như thế. Đã xong, da rồi đã bắt đầu mịn hơn hẳn rồi. Như là mình có xem thì mấy bạn YouTuber cũng nói là trước khi mà mình tanning thì mình nhớ là mình sẽ trước hết là mình sẽ dưỡng ẩm cho những cái vùng mà mình không muốn nó quá đậm hoặc nó bị da cam, bị vàng. Ví dụ như là cái vùng khuỷu tay, những cái đốt ngón tay của mình, đầu gối và chỗ này của mình đang hơi khô thì mình sẽ dưỡng ẩm một xíu để cho cái lớp tanning của mình nó thật là đẹp. Thế hôm trước ấy, khi mà Châu không dưỡng ẩm, xong rồi cái vùng có vùng thì nó đậm, có vùng nó nhạt rồi nó không có đẹp cho lắm. Nhưng may là một cái kinh nghiệm mới, mình đã phải xem một cái loạt cái video cách mà để tanning tại nhà nó tốt nhất để mình học theo mọi người. Và hôm nay thì mình cũng phải đi mua thêm một cái găng tay mà để mình tanning thì nó sẽ không bị vàng và da cam cái mù tay của mình. Nếu mà mình tự dùng bằng tay ấy, thì hôm trước Châu tự dùng rồi, nó rất là kinh khủng và mọi người không nên một xíu nào hết. Đây cũng là một cái sản phẩm mà Châu mua ở trong Sephora. Thật ra là trong Sephora chỉ có một vài những cái sản phẩm tanning thôi, self tanning thôi. Thì đây là một trong những cái sản phẩm mà Châu thấy là có nhiều các bạn review nhất. Mình tin tưởng mọi người nên mình sẽ dùng thử. Loại này thì người ta ghi ở đây sẽ là 1 hour light, 2 hours medium and 3 hours dark.
thì mình để càng lâu thì nó sẽ càng đậm màu, khoảng tầm 3 tiếng sẽ là đậm nhất. Còn nếu mà mọi người kiểu không muốn đậm thì mọi người có thể đi tắm ngay từ cái lúc 1 tiếng đầu. Đó thì mình có thể điều chỉnh cái độ đậm nhạt theo ý mình. Mình đã xong phần tay với cả lưng bụng. Bây giờ mình đến phần chân nhá. Và cuối cùng thì mình sẽ làm với mặt nữa. Ok, vậy là đã sau 3 tiếng. Xong rồi Châu đã tắm rồi này. Xong rồi mình cũng bôi body lotion cho nó mịn màng, giữ ẩm này. Mà Châu có đọc thì là mình cứ để ở trên da thế này, sau đó thì nó sẽ tối dần da mình sẽ nâu hơn nữa, chứ không chỉ là dừng lại ở đây. Ok, mình sẽ thử xem ngày mai này kia thế nào. Bây giờ thì là 3 giờ chiều rồi, rất là đói bụng rồi, mình đi ăn cái đã. Bây giờ mình sẽ đi tìm một cái hàng mì ramen mình ăn, rất là thèm đồ Á. Và có một vài những quán mì ramen đấy rất là ngon, thì mình sẽ đi ăn xong mình cũng sẽ quay cho mọi người. Rồi, bây giờ mình sẽ mặc đồ cho mình đi nhá. Bye bye. Bây giờ đã là 4 giờ chiều rồi và mình đang ở Ichiran, cửa hàng ramen. Bây giờ mình vào ăn thôi. Đói lắm rồi. Vậy là sắp kết thúc chuyến đi rồi và cảm giác nhớ nhà đang dạo dực bên trong tôi. Thật sự là mình rất là nhớ nhà. Có lẽ là vì mình đi cũng 2 tuần rồi, mình sạc đủ năng lượng rồi và mình cần phải về nhà gặp Santa, Bí Đô, cần gặp gia đình, cần gặp người thương và mình cần về với cả team của mình. Châu vừa vào cái cửa hàng The New York Vintage và mua được khá đồ, thích quá. Ở New York thì mình lúc nào cũng sẽ ưu tiên cái việc là vào những cái hàng second hand, hàng vintage để tìm đồ hơn là vào các brand. Tại vì thường là mình sẽ đợi đến khoảng tầm tháng 9, tháng 10 khi mà đi Fashion Week thì mình sẽ vào các brand mua. Tại vì lúc đó thì ở Pháp lúc nào giá cũng rẻ hơn, hoặc ở Milan giá sẽ rẻ hơn, châu Âu giá sẽ rẻ hơn. Còn ở Mỹ thì có những cái sản phẩm nó sẽ mắc hơn khá là nhiều. Thì bây giờ thì Châu sẽ lại quay về Sephora để mua lại thêm một ít quà cho mọi người. Mình nhận ra là còn thiếu vài người nữa. Sau đó mình sẽ về khách sạn nghỉ ngơi thôi. Ok. Không có sức để quay nữa. Cái video thôi. Và đúng là lâu rồi mình không quay vlog mà kiểu cầm máy tự quay nữa, cho nên là cũng hơi bỡ ngỡ và tự cảm thấy chưa hài lòng lắm. Nhưng thôi mình cứ quay lại xong mình cứ dựng lên xem thế nào đã, rồi mình sẽ tự sửa đổi sau. Nhưng mà mình có niềm tin rằng là mình cứ làm những cái việc mình thích, mình cứ chia sẻ thật lòng những cái gì mà mình suy nghĩ. Tại vì đặc biệt là trên YouTube thì đấy là những người mà rất là hiểu tiếng Châu, hiểu tiếng Châu nhất. Tại vì trên YouTube là cái nơi mà Châu chia sẻ và show cho mọi người nhiều cái tính cách của mình nhất, kể cả những cái lúc mà rất là hâm, rất là điên, rồi là nhố nhăng, rồi tất cả ABC. Thì mọi người hiểu Châu và Châu muốn giữ cái điều đó, cũng như là sẽ cố gắng. Hãy comment nhiều hơn này, chia sẻ với Châu nhiều hơn và chúng mình sẽ cùng cố gắng. Rồi, chúc mọi người nhiều sức khỏe, chúc mọi người nhiều niềm vui.